chân bước qua thềm nhà khi ánh ban mai vừa rực rỡ bên ô cửa, mang gió theo vào phòng con xếp lên từng hành trang mới bên gia đình, là những phút nô đùa cùng mẹ cha, là ký ức thân thương trên chiếc nệm êm, là bình minh sớm thức giấc cùng an yên qua mỗi mùa, là những bức tranh ta tô cùng nhau vẽ nên bao nụ cười khởi đầu hạnh phúc cho cuộc đời. Chúc ngủ ngon, nói Oyasumi.